Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ thứ 240 của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, mục đích của hôn nhân là sinh con đẻ cái để duy trì nòi giống, xây dựng gia đình và kiến tạo xã hội. Do đó, có con không những là niềm hạnh phúc của các cặp vợ chồng mà còn là niềm vui của gia đình, dòng họ và của toàn xã hội nữa. Nhưng nếu vì một lý do nào đó mà các cặp đôi không thể sinh con được thì người ta gọi đó là chứng hiếm muộn hay còn gọi là vô sinh. Và đó cũng là nỗi bất hạnh của các cặp đôi không may bị chứng hiếm muộn này. Trong chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần kỳ này, chúng tôi mời quý vị cùng lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày những nguyên nhân, triệu chứng và các phương pháp điều trị căn bệnh khó nói này. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin kính chào bác sĩ ạ. Xin chào Ngọc Quyên, xin chào tất cả quý vị khán thính giả. Dạ, rất vui khi bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của Phòng Khám Thạnh Trị ngày hôm nay ạ. Dạ, xin cảm ơn Ngọc Quyên. Dạ, với chủ đề là vô sinh hiếm muộn ở nam giới, xin bác sĩ có thể cho biết bệnh vô sinh là bệnh gì không ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, người ta định nghĩa là vô sinh hay còn gọi là hiếm muộn đó, là được định nghĩa là một cặp vợ chồng chung sống với nhau, có quan hệ tình dục bình thường trong vòng 12 tháng và không có sử dụng bất kỳ một cái biện pháp tránh thai nào mà người vợ vẫn không mang thai thì người ta gọi đó là vô sinh hay còn gọi là hiếm muộn. Nếu mà vô sinh xuất phát từ cái người chồng thì người ta còn gọi là vô sinh nam. Còn nếu mà vô sinh xuất phát từ cái lý do là do người vợ thì người ta gọi đó là vô sinh nữ. Cũng xin thưa với tất cả quý vị khán thính giả là hiện nay đó thì người ta thống nhất gọi là hiếm muộn thay cho cái từ vô sinh, mặc dù là hai cái từ này đều được dịch từ tiếng Mỹ gọi là infertility. Theo cái nghĩa đen của cái từ này đó là chỉ một cái trạng thái khô cằn, không có được màu mỡ tốt tươi thì người ta dùng cái từ infertility để thay cho cái từ vô sinh. Bởi vì Ngọc Quyên biết là nếu mà theo cái định nghĩa này đó, trong vòng 12 tháng mà nếu mà không có con thì cái cặp vợ chồng này có thể đi khám bệnh. Nếu bác sĩ tìm ra cái nguyên nhân nào đó thì hầu hết là đều có thể điều trị và giúp cho cặp vợ chồng này có con được. Thì theo cái định nghĩa như vậy đó thì mình dùng cái từ hiếm muộn thì nó chính xác hơn. Bởi vì vẫn còn có cái khả năng để cho cái cặp vợ chồng này sinh con được. Còn nếu mà chúng ta dùng cái từ vô sinh thì thứ nhất là nó nặng nề quá, nó tạo một cái áp lực lên cái cặp vợ chồng đó. Còn nếu mà chúng ta dùng cái từ vô sinh đó, thì đồng nghĩa với cái việc là cái cặp vợ chồng này hoàn toàn không bao giờ có con được. Cho nên là hiện nay thì y văn trên toàn thế giới người ta thống nhất với nhau dùng cái từ hiếm muộn, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Dạ thưa bác sĩ, vậy thì bệnh hiếm muộn ở nam là bệnh gì ạ thưa bác sĩ? Bệnh hiếm muộn ở nam giới hay còn gọi là bệnh vô sinh ở nam đó thì được định nghĩa là cái nguyên nhân mà cặp vợ chồng đó không có con xuất phát từ cái người đàn ông như hồi nãy tôi trình bày đó thì đó gọi là vô sinh nam, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Dạ, xin bác sĩ có thể cho biết là cái tỷ lệ vô sinh nam ở Việt Nam mình hiện nay là có nhiều không ạ thưa bác sĩ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, cái tỷ lệ vô sinh do nam giới hiện nay đó thì người ta thống kê nó chiếm khoảng 20 đến 30% trên tổng số các cái cặp vợ chồng vô sinh. Lấy ví dụ như là 100 cái cặp mà hiếm muộn vô sinh thì có khoảng 20 đến 30 cặp là do cái nguyên nhân người chồng. Còn lại 70 đến 80% là do nguyên nhân của người nữ. Dạ. Nhân đây thì tôi cũng xin được giải oan cho người phụ nữ Việt Nam chúng ta nói riêng và cái người phụ nữ trên toàn thế giới nói chung. Thì Ngọc Quyên biết là trong cái thời kỳ cổ đại đó và cái thời kỳ cận đại cũng vậy và mãi cho đến cái thời kỳ hiện đại mà cụ thể là những cái năm cuối của thế kỷ 20 thì cái văn hóa phương Đông của chúng ta đó vẫn còn đặt nặng cái trách nhiệm sinh con lên cái vai người phụ nữ. Ngọc Quyên thấy rằng đối với lại một cặp vợ chồng mà không có khả năng sinh con thì người ta mặc nhiên đổ thừa là do cái người phụ nữ đó. Và người ta có hẳn một cái câu nói là như Ngọc Quyên vẫn thường nghe nói đó là cây độc thì không trái mà gái độc thì không con. Điều đó Ngọc Quyên thấy là rất là oan ức cho cái người phụ nữ. Ngọc Quyên cũng như là tất cả quý vị khán thính giả đã từng chứng kiến đó, trước đây đó có những cái cặp vợ chồng mà không có con đó, thì người ta đổ thừa cho người phụ nữ và người bên chồng đó là có khi là hất hủi cái người phụ nữ này. Đã có những cái trường hợp mà phải ngậm ngùi cuốn gói ra đi khỏi nhà chồng
có những cặp ly dị tan vỡ vì người chồng cứ đổ thừa là không có con là do người phụ nữ. Mặc dù là họ không có đi khám, họ chẳng biết là do ai, mà cái xã hội lúc đó người ta cứ mặc nhiên là cái người phụ nữ là cái người chịu trách nhiệm trong cái việc sanh con cái, và không sanh được con cũng là do cái trách nhiệm của người phụ nữ. Nhưng mà ngày nay đó thì Ngọc Quyên thấy đó là với cái nền phát triển của khoa học kỹ thuật, đặc biệt là sự phát triển của y học, thì người ta đã biết được là cái nguyên nhân của nam giới và nữ giới nó cũng không có chênh lệch nhau bao nhiêu. Mặc dù là cái tỷ lệ vô sinh ở nữ thì nó nhiều hơn nam, nhưng mà nam giới đó như hồi nãy tôi nói, nó chiếm khoảng 20 đến 30% là do nam giới. Điều đó cho thấy rằng không phải là chúng ta đổ hết trách nhiệm cho cái người phụ nữ, và nhờ khoa học kỹ thuật phát triển mà cái người phụ nữ Á Đông của chúng ta được giải oan. Đó là một cái tín hiệu rất là tích cực, và cũng là một cái niềm an ủi cho người phụ nữ. Dạ thưa bác sĩ, y học hiện nay có các phương pháp nào để thăm dò cái khả năng sinh sản của nam giới không ạ? Hiện nay đó thì cái phương pháp mà đầu tay và cũng là cái phương pháp quan trọng nhất để xác định là một cái người nam giới đó có bị hiếm muộn hay không, đó là xét nghiệm làm cái tinh dịch đồ, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Thì cho đến hiện nay đó, cái xét nghiệm tinh dịch đồ này đó là cái phương pháp duy nhất để mà xem xét coi một người nam đó có khả năng sinh con hay không, thưa Ngọc Quyên. Dạ thưa bác sĩ, hiện nay thì có mấy loại vô sinh nam ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, hiện nay thì người ta chia ra làm hai cái nhóm. Thứ nhất là vô sinh nguyên phát và thứ hai là vô sinh thứ phát. Vô sinh nguyên phát có nghĩa là cái tình trạng mà vợ chồng chưa có từng sinh con và cũng không có dùng bất kỳ một cái biện pháp tránh thai nào mà trong vòng 1 năm vẫn không có sinh con, thì đó là vô sinh nguyên phát. Còn vô sinh thứ phát đó, là một cặp vợ chồng đã từng có ít nhất một lần sinh con, hoặc là đã có từng ít nhất một lần sảy thai, và sau đó một thời gian rất dài họ không có khả năng sinh con được nữa, thì đó gọi là vô sinh thứ phát, thưa Ngọc Quyên. Dạ, xin bác sĩ cho biết các nguyên nhân mà gây nên cái bệnh vô sinh nam ạ? Hiện nay nó có rất là nhiều những nguyên nhân gây vô sinh ở nam giới. Tuy nhiên người ta gom lại thành 3 cái nhóm nguyên nhân chính. Cái nhóm nguyên nhân thứ nhất là trước tinh hoàn, nguyên nhân thứ hai là tại tinh hoàn, và nguyên nhân thứ ba là sau tinh hoàn. Đối với cái nhóm mà trước tinh hoàn thì thường là do tuyến yên, nó không có khả năng tiết ra cái FSH và LH. Đó là hai cái nội tiết tố chỉ huy cái vấn đề sản sinh tinh trùng. Cái nhóm nguyên nhân thứ hai là tại tinh hoàn, thì hầu hết là do những cái bệnh lý liên quan đến cái tinh hoàn, liên quan đến mào tinh, liên quan đến cái chức năng sản xuất tinh trùng của tinh hoàn. Cái nhóm nguyên nhân thứ ba là sau tinh hoàn, thì thường là do tắc nghẽn các cái ống dẫn tinh. Bất kỳ một cái lý do nào đó, bất kỳ một cái bệnh lý nào đó nó làm cho tắc nghẽn cái đường dẫn tinh, thì đó là cái nhóm nguyên nhân sau tinh hoàn. Tôi xin nói cụ thể từng cái nguyên nhân một. Thì đối với lại các cái vấn đề ảnh hưởng tới cái quá trình xuất tinh, thì như Ngọc Quyên biết là xuất tinh sớm nó cũng ảnh hưởng đến cái quá trình mang thai. Chưa có kịp vào thì tinh trùng nó đâu có vô được trong âm đạo của người phụ nữ, nó đâu có gặp trứng được. Cho nên là nó là một cái nguyên nhân do tinh trùng nó không gặp trứng được. Hoặc là xuất tinh ngược, thì Ngọc Quyên biết rồi, thay thế vì khi mà xuất tinh như vậy đó thì tinh trùng nó sẽ đi ra ngoài, nó theo âm đạo, nó vô tử cung để nó gặp trứng. Nhưng mà nó vì một cái lý do mà cái van ở cái bàng quang, cái tuyến tiền liệt đó Ngọc Quyên, nó bị hở ra, tinh trùng nó không đi ra ngoài theo cái đường niệu đạo mà nó đi ngược vô bàng quang. Đó cũng là một cái nguyên nhân gây vô sinh. Rồi những cái trường hợp mà bị xoắn cái thừng tinh, nó cũng làm cho tắc nghẽn, tinh trùng không đi ra ngoài được. Cái thứ hai nữa là tắc nghẽn những cái ống dẫn tinh. Thì Ngọc Quyên biết rồi, cái đường dẫn tinh nó có khả năng nó bị tổn thương, nó bị tắc nghẽn. Thứ nhất là do tai nạn chẳng hạn, hoặc là do các cái thủ thuật xâm lấn ở bên ngoài vào, hoặc là các cái bệnh lý nó liên quan, nó làm cho viêm nhiễm cái đường dẫn tinh và nó làm hẹp cái đường dẫn tinh lại. Thì đối với lại cái nhóm nguyên nhân do tắc nghẽn là những cái nguyên nhân chủ yếu gây vô sinh ở nam giới, thưa Ngọc Quyên. Cái nguyên nhân thứ ba là do cái chất lượng tinh trùng. Thì Ngọc Quyên thấy là có khoảng 50% các cái trường hợp vô sinh thì do cái chất lượng tinh trùng, như là cái hình dạng, cái sự di chuyển của tinh trùng. Nói chung là cái chất lượng của tinh trùng nó không bảo đảm. Thì đây cũng là một cái nguyên nhân làm cho cái người nam giới bị vô sinh. Cái nguyên nhân thứ tư nữa là do cái người nam đó mắc các cái bệnh nam khoa như là viêm tuyến tiền liệt, rồi
viêm bao quy đầu, viêm tinh hoàn hay là giãn tĩnh mạch thần kinh. Thì Ngọc Quyên biết rồi, cái tinh trùng nó chỉ có hoạt động rất là tốt ở cái nhiệt độ khoảng 34-35 độ thôi. Nhưng mà khi mà cái người nam đó bị giãn tĩnh mạch thần kinh thì cái lượng máu nó lưu thông đến cái mào tinh rất là nhiều, nó làm cho cái nhiệt độ ở cái vùng bìu đó tăng lên, nó làm cho tinh trùng nó không phát triển được. Thì đó là một cái nguyên nhân gây vô sinh do giãn tĩnh mạch thần kinh, thưa Ngọc Quyên. Cái nguyên nhân thứ năm đó là do có cái sự bất thường về cái chức năng sản xuất tinh trùng của tinh hoàn, như là những cái di chứng của quai bị chẳng hạn, các cái dị tật bẩm sinh, hoặc là những cái bệnh toàn thân như là bệnh tiểu đường chẳng hạn, hoặc là những cái bệnh rối loạn cương dương, hay là những cái dị tật như là cái lỗ tiểu nó đóng thấp đó Ngọc Quyên. Do nó đóng thấp, thường là nó đóng thấp ở bên dưới cái đường giữa và ở bên dưới cái rãnh quy đầu. Nó làm cho người nam đó khi mà xuất tinh đó thì không có đi vào âm đạo được mà nó đi ra ngoài hết. Đó là những cái nguyên nhân do những cái dị tật ảnh hưởng đến cái sự giao hợp bình thường của người nam. Cái nguyên nhân thứ bảy là do cái lối sống của họ không lành mạnh, như là họ uống rượu bia, sử dụng ma túy chẳng hạn, hoặc là họ căng thẳng, stress. Đó là những cái nguyên nhân về mặt tinh thần. Nó cũng làm cho hạn chế cái chất lượng của tinh trùng. Cái nguyên nhân thứ 8 đó là cái tình trạng mà dư cân béo phì. Nó cũng ảnh hưởng đến cái khả năng sinh sản của nam giới. Nên Ngọc Quyên thấy người ta vẫn thường nói một câu nói đùa là mập quá nó hiếp hết đi. Thì mặc dù là một cái câu nói đùa thôi, nhưng mà về mặt y học thì nó lại đúng Ngọc Quyên. Kể cả nam và nữ cũng vậy, nếu mà mập quá thì nó ảnh hưởng đến cái nội tiết tố. Và nó cũng là một trong những cái nhóm nguyên nhân gây hiện tượng vô sinh ở nam giới. Nguyên nhân thứ 9 là một số các cái bệnh nghề nghiệp, như là họ tiếp xúc với lại các cái loại hóa chất độc hại, tiếp xúc với lại tia X, rồi họ phải ngồi lâu ở trên những cái vật cứng, hoặc là những cái người mà phải làm việc ở trong cái môi trường có nhiệt độ cao. Cái tinh hoàn nó chỉ có thực hiện tốt chức năng của nó khi mà nó ở cái môi trường có nhiệt độ từ 34-35 độ thôi. Mà nếu mà cái người nam đó họ phải làm việc trong những cái môi trường nhiệt độ nó cao như vậy thì nó ảnh hưởng đến cái khả năng sinh tinh của nam giới. Hoặc là những cái người mà họ mặc quần quá chặt, quá dày, nó cũng làm cho cái nhiệt độ vùng bìu nó tăng lên, nó cũng ảnh hưởng tới cái khả năng sinh tinh. Còn một cái yếu tố cuối cùng nữa đó là cái yếu tố di truyền, thưa Ngọc Quyên. Thì đối với lại cái yếu tố này đó, nó do cái sự bất thường về nhiễm sắc thể là một trong những cái nguyên nhân gây vô sinh nam phổ biến nhất, gây ra cái tình trạng vô sinh ở nam giới. Và cái tỷ lệ vô sinh hiếm muộn do cái di truyền này thì ở nam giới cũng thường cao hơn là ở nữ. Đó là những cái nguyên nhân chính gây lên cái hiện tượng vô sinh ở nam giới, thưa Ngọc Quyên. Dạ. Như vậy là tôi vừa trình bày với quý vị những cái khái niệm về vô sinh nam và một số các cái nguyên nhân chính gây nên cái hiện tượng vô sinh hiếm muộn ở nam giới. Trong chương trình tuần sau, chúng tôi sẽ trình bày với quý vị về các cái triệu chứng lâm sàng, các cái phương pháp khám và chẩn đoán, cũng như là những cái xét nghiệm cận lâm sàng để giúp cho chúng ta chẩn đoán một người bị vô sinh hiếm muộn và các cái phương pháp điều trị. Mong quý vị ấn vào cái nút đăng ký ở bên dưới để đón xem những cái chương trình tiếp theo của chúng tôi. Xin cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin cảm ơn Ngọc Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về căn bệnh vô sinh hiếm muộn ở nam giới. Xin cảm ơn quý vị đã luôn quan tâm theo dõi. Xin quý vị vui lòng like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi về các loại bệnh lý và các giải pháp bảo vệ sức khỏe con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.